Cao đánh răng à? Phải tối đi ngủ ấy, phải tối đi ngủ nhá, phải đánh răng này, đánh răng sạch lắm, Cao đánh răng sạch lắm, đấy, thấy chưa? Đấy, trời ơi, ôi, Cao đánh răng hơi bị sạch luôn đấy, mọi người à, tuy mới có một cái răng nhưng mà rất chăm đánh răng, sáng đánh, tối đánh, ôi trời ơi, mê đánh răng á, cả mê đánh răng thế, trời ơi. À, mọi người đi ngủ nhé. Cam đánh răng, Cam đi ngủ đây. Đấy, đánh. Đánh chưa? Xong chưa? Thôi, đưa bàn chải cho mẹ để mẹ cất đi nhá. Sạch rồi, răng sạch lắm rồi. Thôi, đánh thế, đánh hơi lâu rồi đấy. Rồi, răng sạch rồi, bye bye. Bye bye mọi người để đi ngủ nhé.